Miên thân ái chào toàn quốc quý khán giả của đài VNATV tại Nam California trên băng tầng 57.3, Bắc California trên băng tầng 16.10. Đây là chương trình Good Morning Việt Nam America và chương trình ngày hôm nay được thực hiện cùng với bác sĩ Võ Đình Hữu. Trước hết kính chào bác sĩ Võ Đình Hữu. Xin chào Duy Miên và tất cả các vị trong đài. Chúng tôi hôm nay ngày đẹp trời, thân chúc quý vị một ngày thật là vui. Vâng, thưa quý vị, Đảng Cộng Hòa đương đại hội ngày hôm nay là ngày cuối cùng. Đài VNATV của chúng tôi rất hân hạnh được Đảng Cộng Hòa Trung ương Hoa Kỳ chấp thuận cho một cuộc phỏng vấn trực tiếp do bác sĩ Võ Đình Hữu và chúng tôi thực hiện. Mời quý vị theo dõi. Đây là bà Cassie Smedile, là Phó Giám đốc truyền thông của Trung ương Đảng Cộng Hòa, nói về Tổng thống Trump. Chút xíu nữa quý vị sẽ nhìn thấy hình ảnh và cái cuộc phỏng vấn đó của bác sĩ Võ Đình Hữu sẽ được chiếu để quý vị nghe, và bác sĩ Võ Đình Hữu sẽ trực tiếp dịch lại cho quý vị những lời tuyên bố của Đảng Cộng Hòa. Quý vị biết bà này là Phó Giám đốc đặc trách về truyền thông và báo chí của Đảng Cộng Hòa và đang lo cái đại hội đảng. Nhưng mà bà vẫn dành thời giờ để tôi phỏng vấn với bà vì mình là có biết hồi trước. Thì đây là một việc đặc biệt. Thì quý vị thấy rằng trong cái đại hội này, hôm nay là ngày chót, thì trong những ngày vừa qua quý vị thấy tất cả những diễn giả ở đây là bà Kelly McNamee. Bà này là bà phát ngôn viên của Tòa Bạch Ốc và bây giờ rất nổi tiếng vì bà trả lời rất là hay. Đây là một trong những phát viên mà trả lời rất nhanh, hay và giúp Tổng thống Trump rất là nhiều. Cái này tôi đã gặp bà ở ngay Mar-a-Lago. Đây là một số Việt Nam đang ủng hộ Tổng thống Trump. Những cô này rất là trẻ và quý vị thấy mặc đồ Trump và cũng như là có những cái banner để support Tổng thống Trump. Thành người Việt Nam, đây là bà Nikki Haley, là đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hợp Quốc và có thể là ứng cử viên trong tương lai. Và đây là các em đang say Trump 2020. Đó, các em rất trẻ và rất ủng hộ, rất vui vẻ. Đây, đặc biệt là những chiếc nón lá của các em này mặc lên thì vấn đề là có thấy chúng ta rất ủng hộ cho Tổng thống Trump trong chuyện này. Vâng, thưa quý vị, sắp sửa tới đây là phát biểu cũng như những câu trả lời của bà Phó Giám đốc truyền thông Trung ương Đảng Cộng Hòa. Trên màn ảnh của chúng tôi sẽ chiếu hình của bà đương nói chuyện với quý vị. Yeah. So, Cassie, can you say something to our VNATV? We are Vietnamese American National Network. We're based in California, but our broadcast, can see in internet and in the system around the world. Well, it is great to be with you today, with your viewers and your audience, and we are so grateful for the support and enthusiasm for President Trump and Vice President Pence and Republicans. And as we've seen this week so far with our convention, as we will continue to see in the next couple of nights, this has really been an optimistic convention, really celebrating American opportunity and ingenuity and its land of promise and land of greatness. And all that's possible uniquely here in the United States because everybody here has tất cả chúng ta đều có cơ hội có giấc mơ và tất cả giấc mơ có thể thành sự thật. Vì nhờ những cái chính sách của Tổng thống Trump và sự giúp đỡ của Tổng thống Trump, thành ra những cái business hay những cuộc sống của chúng ta đều được ảnh hưởng bởi những cái chính sách của Tổng thống Trump. Thành ra tất cả chúng ta được ảnh hưởng về thành công bởi những cái chính sách và những cái sự quan tâm của Tổng thống Trump. Chúng tôi là người Việt tị nạn và tôi là Hội đồng Liên kết của Hải ngoại. Muốn có câu hỏi với bà. Trong những năm vừa qua, Tổng thống đã làm gì và những tới Tổng thống đã làm gì để chúng ta có thể làm cho mình mạnh hơn và bỏ phiếu cho Tổng thống? Yes, so when you think about 4 years ago, when he was our candidate, Donald Trump made a promise that the forgotten men and women of America would be forgotten no more. Khi ứng cử năm 2006, Tổng thống nói những người Mỹ không được bị bỏ quên, sẽ không bị bỏ quên nữa, và tôi sẽ giúp quý vị.
restore our fair trade deals that are going to Chúng ta help sẽ with làm về farming những and cái trade deal agriculture, cho manufacturing, người Mỹ không bị thiệt hại. sectors that we've been told were never coming back to our country. For others, it was about restoring prosperity in parts of Chúng our ta làm nước country's Mỹ mạnh cities hơn. that have been long run by Democrats and frankly run into the ground. Và chúng ta làm nước Mỹ trở lại mạnh hơn về kinh tế. And with a commitment to STEM education so that we Và can make sure về that giáo all dục of our về next generation of workers STEM, tất nhiên have là the Science, education to meet Technology, the Education. demands and the needs of tomorrow's workforce. Và giúp And I những love người that có công President việc làm Trump, về he is giáo not dục afraid to go và out huấn nghệ. into every part of the country and speak with every American, even people who Và tất cả mọi người trong nước Mỹ đều được thành công và ảnh hưởng hết. or maybe even didn't vote for him 4 years ago. We heard from a Thành những người không bầu phiếu 4 năm trước chắc chắn năm này cũng sẽ bầu phiếu thôi. I was skeptical that he was going to do what he said he was going to do, and lo and behold, he has, and that's why I'm changing my Và vote cái gì ông đã from nói, Democrat ông to đều làm hết. Republican. Thành ra And tất we've cả heard đều thực hiện. from untold thousands of great Americans who've been out helping us knock on doors and make phone calls, and even during this pandemic have figured out creative ways to Thành get ra rất involved nhiều and người engage with volunteer their bây giờ đang community ủng hộ và họ members, trong mặc dù to Covid share họ vẫn làm successes việc of rất this hăng first say term để and tổng thống được đắc underscore the cử. importance of needing to keep this going for 4 more years. That we cannot risk handing our country over. Và chúng ta không thể ngừng lại và nghỉ ngơi trong lúc này cho tới khi mình thắng vào tháng 11. He will allow people who are avowed socialists to be sitting at the table. Mà không thể nào để những chủ nghĩa xã hội để thành công ở nước Mỹ, chúng ta không thể nào chấp nhận. This great American comeback that President Trump has powered and empowered the American people to take hold of. Và tổng thống đã cho người dân có một sức mạnh và để người dân có toàn quyền hoạt động, không phải là cho chính phủ. In 2016, with a group of 16 people, nobody think he can win, but he did win anyway, and he had a program. What he said in 2016, he did accomplish everything. So he's the guy who talk and do. He not lip service. So we love that. And also, remember in September 2019 in United Nations, he did say, ông đã thắng cử trong 2016 với tất cả 16 người rất là giỏi, và trong cái kỳ Liên Quốc vừa rồi ông đã nói là không chấp nhận chủ xã hội, không cộng sản, và nhất là gần đây ông đã nói tự do tôn giáo. So that's what we own of us, we love that. Then can you elaborate about his policy about human rights and freedom of religion more, little more? Yes, and I love that you brought that up with, right now, just religion generally is under Và attack. chúng tôi cảm ơn ông đã hỏi câu đó. Và bây giờ tổng thống nói rất là lo về tự do tôn giáo. Và bây giờ quý vị thấy trong hoàn cảnh đặc biệt này, dưới sự phá hoại về tôn giáo, Hoa Kỳ đập phá các tượng Chúa vân vân, thì tổng thống rất là mạnh mẽ trong vấn đề không những tự do tôn giáo tại Mỹ mà khắp nơi hoàn cầu thế giới. And we fundamentally believe there should be that separation of church and state, that you should be able to worship as you feel free or worship Và not chúng ta at all. Phỏng nói rằng chúng ta có quyền thờ phượng hay là không thờ phượng. Là quyền tự do, quyền thờ phượng cũng được, không thờ phượng cũng được luôn. Nhưng mà chúng ta phải tôn trọng cái quyền về tự do chọn tôn giáo của chúng ta. Và nhất là con cái chúng ta có quyền chọn trường học, có quyền chọn về thờ phượng. Thành ra những người khác cho rằng là chính quyền control tất cả mọi thứ. Đối với tôi, chính quyền chỉ giúp người dân để người dân tự control và tự quyết định. Tôi chỉ giúp quý vị có sức mạnh để quý vị có quyền quyết định cho quý vị. Tất cả do quý vị và gia đình quý vị, chứ không phải là do chính quyền nha. Chính quyền chỉ giúp đỡ và hướng dẫn thôi. Yeah, another thing he do very good about the market, and he did not hesitate to head on China for many years. He benefit from us, so he hit on China not only in the market financially, and for now the stock market now is the maximum high. We're glad after March it go back up. So we thank you President Trump for that, and we believe under his leadership, America can be good financially. And then for the last few weeks, because of COVID, he signed a lot of city order to help the people suffering in the COVID. So we really love what he did. So can you say something about the economy
and about what he did to help the people. Và chúng thấy rằng Tổng thống Yes, Trump so đã right đem lại away con when Mỹ President rất Trump thành got công to office, và he bây said giờ right tốc away lực we're cao going nhất, to nhưng mà vì Covid infuse a bunch tháng 3 nó of, xuống, nó lên we're lại. going to Bây giờ put cô the- có thể cho biết chính sách we're về going to kinh tế put của Tổng thống Trump. the conditions together so that the American people can pursue their American dream. And so he Tổng thống Trump luôn luôn hướng dẫn deregulated. mọi The việc và giúp hallmark of mọi the người Obama-Biden làm có thể administration có was thành to công được cái giấc mơ. overregulate, institute all these regulations that were hamstringing American businesses and industry. And so President Trump cut regulations. And then of course the Và ông đã cho những cái luật lệ giảm thuế, khuyến khích thương mại và làm cho thị trường market càng ngày càng tăng. That laid an important and strong foundation that not only propelled us to one of the strongest economies in modern history, but when our economy was artificially halted by the coronavirus, we still had that foundation in place so that as things start to reopen and even people being able to tide Và bây giờ themselves chúng over ta while they thấy were một cái closed, foundation của they mình felt rất that là they mạnh could do that và kinh tế mạnh, thì because từ we đó are mình có in thể a làm strong tất cả mọi việc. position. The soil was good, and so Thành that's khi mà cái why đất we mà are đất tốt á, seeing thì tất this cả cây great cỏ đều có mọc lên American được comeback hết. happening at rapid speed. Because people feel confident in Bởi vì President mọi Trump's người rất là leadership, tin tưởng they vào feel chính phủ confident in the Tổng thống policies that were put in place to lay và that tin tưởng vào foundation, chính and sách so của they ông. feel confident to continue to invest, whether it be in their business, in the stock market, in their Thành tất community. cả kinh tế lên, stock market lên, bởi vì chúng ta có niềm tin. We talk about foreign policy, you know. Under President Trump, we had a strong America, you know, and he's right. He say we have to be strong in defense to, you know, to defend the world. Because if we're not strong, we can't help anybody. Let's see what he traveled overseas. He had a good treatment in Japan, like king. He had a great treatment in China, like emperor. He had a great treatment in Korea, South Korea. He had a great treatment in Britain. I never seen any president get the respect and treatment overseas like that. Not only so, he head on with NATO. He want NATO to contribute in the spend of NATO with the money, and he also head on with the China. So I think his foreign policy is so great, and we need a president strong like him, so we can lead the world and defend the freedom of the world. So, như vậy chúng ta thấy đây một trong cuộc phỏng vấn này đó thì bà phó giám đốc này đang bận viện về cái convention vẫn cho biết rằng Tổng thống Trump luôn luôn ủng hộ cho tất cả mọi việc làm người dân Mỹ mạnh hơn, làm đất nước này phát triển hơn, và nhất là ông cho người dân có quyền quyết định, và chính phủ này là vì dân và do dân và dân hoàn toàn. Chính phủ chỉ hướng dẫn nhưng mà tất cả quyết định từ người dân. Nhưng nhờ chính sách của ông thì ông đã giúp cho rất nhiều để phát triển về kinh tế, phát triển về defense, và ông đã không cho một quốc gia nào lợi dụng thương mại như Trung Hoa về Hoa Kỳ. Và ông mong rằng là trong 4 năm tới nữa thì ông sẽ làm nước Mỹ mạnh hơn, kinh tế mạnh hơn, và giúp cho người dân có cơ hội để phát triển về những giấc mơ, những lời hứa và nhất là những cơ hội. Đây là một đất nước mà chỉ có những người dân là có toàn quyền quyết định, và với sự hướng dẫn, với chính sách của ông mong rằng người dân sẽ thành công, sẽ có cơ hội, và nhất là nước Mỹ càng ngày càng mạnh hơn trên thế giới. Kính thưa quý khán giả, trên màn ảnh của quý vị nhìn thấy ở bên góc phải của TV, bắt đầu từ ngày hôm nay, đài VNATV của chúng tôi sẽ có chạy hoài để nhắc nhở với quý vị còn bao nhiêu ngày nữa là tới ngày bầu cử tổng thống, cũng như là thông báo thường xuyên để cho quý vị biết là ngày bầu cử là ngày 3 tây tháng 11, nhưng mà xin ghi danh trước 1 tháng là ngày 3 tây tháng 10 là ngày hết hạn ghi danh. Quý vị luôn luôn nhớ bên tay phải của màn hình đài VNATV của chúng ta luôn luôn có nhắc nhở cho quý vị còn bao lâu nữa đến ngày bầu cử. Trở lại bác sĩ Hướng. Thành quý vị thấy rằng chúng ta cần phải đi bầu, và bầu cử này rất quan trọng. Giống như những lời cái cô phụ tá giám đốc về truyền thông này, phó giám đốc này, thì đây là một cơ hội để chúng ta có thể chọn được một người để lãnh đạo đất nước, đem lại sự an bình, đem lại sự thành công về kinh tế, và đem lại tự do tôn giáo cũng như hòa bình và nhân quyền trên toàn thế giới. Thì quyết định lá phiếu rất quan trọng. Chúng ta có gần 3 triệu lá phiếu tại Hoa Kỳ, chúng ta cần phải đi bầu, đi đông, bầu đúng và cử xứng. Và mong rằng tất cả quý vị chúng ta biểu dương sức mạnh của cộng đồng Việt Nam. Vì nhớ rằng tại sao chúng ta ra đi qua nước Hoa Kỳ? Chỉ vì tự do, và vì chữ tự do và cơ hội để làm việc trở lại. Như vậy chúng ta phải chọn xứng đáng, và kỳ này chúng ta cần phải ủng hộ để Tổng thống Trump có thể bắt cử 4 năm nữa
để nước Mỹ có thể mạnh trở lại và thành công. Vâng, cảm ơn bác sĩ Võ Đình Hữu, bà Cassie cũng như là Trung ương Đảng Cộng Hòa. Chúng tôi trở lại chương trình sau vài phút qua các.